Mẹ để yên cái sắp giấy tờ đó xuống bàn cho con. Giấy tờ làm ăn ký kết tiền tỷ, dính một vết bẩn là đi tông cả sự nghiệp của con. Chứ có phải mớ rau muống ngoài chợ quê của mẹ đâu mà mẹ làm như hiểu biết lắm. Mẹ nhìn xem, mẹ đang cầm ngược cả chữ rồi kìa. Đọc thế nào được mà cứ cố nhíu mắt lại. Con dâu tôi đã giật phăng sắp tài liệu từ tay tôi, vứt toẹt xuống mặt bàn kính và ném luôn cả câu mói sắc lẹm ấy vào mặt tôi. Nó cười khẩy, cái nụ cười nửa miệng đầy thương hại và bề trên dành cho một bà già mặc bộ đồ lụa tía, tóc búi củ tỏi ở nông thôn mới ra phố. Chào các ông các bà, chào những người bạn già đang nghe kênh Chuyện Người Ta. Tôi là Cúc, năm nay 67 tuổi. Quê tôi ở một làng nghề mộc truyền thống tích tận ngoại thành Bắc Ninh. Hôm nay tôi ngồi đây để kể cho các ông bà nghe một câu chuyện. Chuyện về cái hố sâu ngăn cách giữa hai thế hệ và chuyện về những cái bẫy giăng sẵn ngoài xã hội mà đôi khi tấm bằng thạc sĩ của bọn trẻ cũng chẳng thể nào làm lá chắn được. Chuyện bắt đầu từ khi tôi khăn gói lên thủ đô để chăm cháu nội. Con trai tôi, tên Thành, là một kỹ sư công nghệ hiền lành, yêu vợ thương con, nhưng lại quá bận rộn với những dự án tối mịt mới về. Vợ nó, con dâu tôi, tên Trâm. Trâm là giám đốc truyền thông cho một công ty mỹ phẩm có tiếng ở thành phố. Nó sắc sảo, hiện đại, đi làm lúc nào cũng nước hoa thơm phức, guốc cao gót gõ cọc cọc vang cả hành lang. Quần áo hàng hiệu là lượt phẳng phiu. Và tất nhiên, nó rất tự hào về sự tinh hoa của mình. Trong mắt Trâm, tôi là một bà mẹ chồng nhà quê chính hiệu, một bà già chỉ biết quanh quẩn xó bếp, nhai trầu, tụng kinh và hoàn toàn mù tịch về thế giới văn minh của nó. Trâm không bao giờ xưng hô hỗn hào trước mặt chồng, vì nó biết thừa Thành rất có hiếu. Nhưng khi chỉ có hai mẹ con ở nhà, nó luôn dùng những từ ngữ nửa Tây nửa ta, những khái niệm cao siêu để tạo ra một vách ngăn vô hình, nhắc nhở tôi về vị trí thấp kém của mình trong cái căn hộ chung cư cao cấp này. Cháu nó khóc thì mẹ cứ kệ nó. Phương pháp rèn luyện tính độc lập của phương Tây, mẹ làm sao mà hiểu được. Mẹ cứ bế ẵm thế này, bảo sao trẻ con ở quê cứ bám đuôi mẹ, lớn lên nhu nhược, không làm được việc lớn. Những lúc như thế, tôi chỉ mỉm cười, gật đầu, rồi lẳng lặng đi làm việc của mình. Tôi diễn vai một bà già nông thôn cam chịu và chậm chạp một cách hoàn hảo. Nhưng Trâm không hề biết, và Thành cũng không tiện kể cho vợ nó nghe rằng cái bà già nhà quê mà nó đang khinh miệt ấy, cách đây 30 năm, từng là bà chùm thu mua gỗ khét tiếng khắp các tỉnh phía Bắc. Chồng tôi mất sớm do tai nạn lao động. Một mình tôi, với hai bàn tay chai sần, đã lèo lái cả một xưởng mộc gia đình đang trên bờ vực phá sản thành một đường dây phân phối vật liệu khổng lồ. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Hãy đăng ký để giúp kênh đạt được 20.000 sub trong tháng này ạ. Chúc quý vị xem chuyện vui vẻ. Những năm 90, thương trường là chiến trường đúng nghĩa. Tôi đã từng ngồi chung mâm với những tay buôn sừng sỏ nhất, từng vạch mặt những kẻ dùng giấy tờ giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, và từng đọc những bản hợp đồng mua bán rắc rối bằng cả tiếng Việt lẫn tiếng Trung mà không cần đến luật sư. Bọn trẻ bây giờ kinh doanh trên máy tính, còn thời của chúng tôi kinh doanh bằng máu, bằng nước mắt và bằng khả năng nhìn thấu tâm can kẻ đối diện. Khi Thành trưởng thành, tôi bán lại toàn bộ xưởng gỗ, mua vài mảnh đất để dành và lui về sống an nhàn ở quê, giấu nhẹm đi khối tài sản khổng lồ cũng như cái quá khứ oanh liệt của mình. Tôi chỉ muốn làm một bà già bình thường, muốn con trai tôi tự lập chứ không ỷ lại vào tiền của mẹ. Thế nhưng cái sự kiêu ngạo của con dâu tôi ngày hôm nay đã chạm đến giới hạn. Buổi sáng nay, Trâm đưa một người phụ nữ lạ mặt về nhà. Cô ta xưng tên là Yến, chủ tịch một chuỗi cung ứng mỹ phẩm nhập khẩu độc quyền. Trâm đang có ý định dốc toàn bộ tiền tiết kiệm, thậm chí thế chấp cả căn hộ chung cư cao cấp mà hai vợ chồng nó đang ở để góp vốn làm cổ đông lớn cho Yến. Trâm muốn chứng minh năng lực, muốn tách ra làm bà chủ chứ không cam phận làm thuê ăn lương tháng nữa.
Tôi bưng đĩa hoa quả gọt sẵn ra phòng khách. Bọn chúng đang say sưa nói về những con số lợi nhuận khổng lồ, về việc nhân bản hệ thống, về dòng tiền thụ động chảy vào túi mỗi tháng. Yến ăn mặc sang trọng, đeo trang sức sáng lóa, thao thao bất tuyệt vẽ ra những viễn cảnh huy hoàng. Tôi nhẹ nhàng đặt đĩa trái cây xuống, ánh mắt lướt qua bản hợp đồng nhượng quyền đang mở sẵn trên bàn. Chỉ mất đúng 3 giây, mắt tôi dừng lại ở điều khoản số 7, in chữ nhỏ xíu ở góc dưới cùng. Mắt tôi tuy già nhưng chưa mờ, từng chữ hiện lên rõ mồn một. Bên B chịu toàn bộ trách nhiệm pháp lý trước pháp luật và đền bù thiệt hại 100% giá trị lô hàng nếu xảy ra ách tắc tại hải quan do bất cứ nguyên nhân khách quan nào. Một cái bẫy kinh điển, một điều khoản tự sát. Bản hợp đồng này không phải để kia lợi nhuận mà là để tìm một kẻ thế mạng gánh rủi ro pháp lý cho những lô hàng nhập lậu trốn thuế. Tôi nheo mắt lại, hơi cúi người xuống để nhìn cho rõ tên pháp nhân của công ty bên A. Và ngay khoảnh khắc đó, Trâm nhìn thấy tôi. Nó tưởng tôi tò mò những con số trên giấy, tưởng tôi không biết chữ mà cố tình làm ra vẻ ta đây hiểu biết. Thế là nó giật lấy tờ giấy và buông lời sỉ nhục tôi ngay trước mặt đối tác của nó. Xin lỗi chị Yến. Trâm quay sang người bạn mới quen, đảo mắt đầy ngán ngẩm. Mẹ chồng em ở quê lên, thấy giấy trắng mực đen nhiều cứ tưởng là xổ số. Chị em mình bàn tiếp chuyện thế chấp cắm sổ đỏ vay nóng chỗ người quen của chị đi. Chiều nay em sẽ hối thúc nhà em ký giấy ủy quyền để xoay vốn nhanh nhất. Cơ hội ngàn năm có một, em không thể để vụt mất. Yến nhấp một ngụm trà, nhìn tôi bằng ánh mắt trịch thượng không kém. Bác gái cứ giữ gìn sức khỏe, vui thú điền viên bế cháu là được rồi. Chuyện làm ăn tiền tỷ của tuổi cháu đau đầu lắm, bác nghe cũng không hiểu đâu. Tôi đứng thẳng người lên, tôi không tức giận. Nhìn nụ cười giả lả của Yến, nhìn cái cách cô ta giấu đi sự bồn chồn qua nhịp gõ ngón tay liên tục trên mặt bàn, tôi nhận ra ngay mùi vị của những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp. Cái vỏ bọc sang trọng kia chỉ là phông bạc, y hệt như cái cách mấy tay lái buôn gỗ lậu năm xưa hay mặc vest xách cặp da đến gạ gẫm tôi mua hàng. Tôi mỉm cười hiền lành, lau tay vào chiếc tạp dề cũ kỹ, rồi quay lưng bước vào bếp. Trâm tưởng rằng nó đã thắng, tưởng rằng sự im lặng của tôi là sự tủi nhục của một kẻ thấp kém bị bóc mẽ. Nó đang say máu với giấc mộng làm bà chủ lớn, tự tin vào cái đầu đầy ắp lý thuyết của mình mà không nhận ra nó đang tự bước một chân vào cửa tử. Nó không biết rằng ngay khoảnh khắc tôi quay lưng đi, nụ cười hiền lành của bà già nhà quê đã biến mất. Tôi quyết định sẽ không can ngăn nó, cũng không mách lại với con trai tôi. Trái lại, tôi sẽ để cho nó ký bản hợp đồng đó. Anh ký nhanh cái chữ ký vào giấy ủy quyền tài sản này đi. Hay anh muốn cả đời làm thằng làm thuê, 3 cọc 3 đồng, rồi về già lại ngửa tay xin tiền con cháu giống hệt như bà mẹ anh ở dưới quê. Đây là cơ hội bước chân vào giới thượng lưu. Anh không ký thì tôi phát đơn ra tòa ly hôn, chia tài sản, rồi tôi tự làm. Tiếng của Trâm thé lên trong phòng ngủ, sắc lẹm như dao trạch vào tờ giấy mỏng. Các ông bà thấy đấy, cái sự tham lam và sĩ diện nó làm con người ta mờ mắt nhanh lắm. Mới hôm qua thôi, con dâu tôi còn ngọt nhạt với đối tác. Hôm nay nó đã mang luôn cái hạnh phúc gia đình ra làm món đồ cá cược. Thành thở dài, giọng trầm xuống, yếu ớt phản kháng lại vợ nó. Nhưng mà em ơi, hai vợ chồng cày cuốc 6 năm trời mới mua được cái nhà này. Giờ may sổ đỏ đi nộp cho công ty người ta để chứng minh tài chính. Lỡ có mệnh hệ gì thì gia đình mình ra đường à. Anh thấy chị Yến kia cứ sởi lởi thái quá. Làm ăn lớn ai lại vội vàng ép nộp hồ sơ ngay trong ngày thế này. Hợp đồng thì toàn điều khoản mập mờ. Anh thì biết cái gì về mô hình kinh doanh hệ thống mà phán. Người ta là tổng giám đốc, đi xe sang, ở biệt thự. Bao nhiêu người muốn chen chân vào chuỗi cung ứng của người ta, còn xếp hàng không tới lượt. Chị ấy nể cái bằng thạc sĩ của em lắm, mới nhượng cho cái quyền đại lý độc quyền cấp 1 này. Đồng ý cho dùng sổ đỏ làm tin thay vì nộp tiền mặt. Anh đừng có tầm nhìn hạn hẹp như mấy bà dao bán rau ngoài chợ nữa được không? Tiếp theo đó là tiếng sột soạt của giấy tờ. Cuối cùng, con trai tôi cũng phải chịu thua cái tính áp đặt của vợ. Căn hộ chung cư cao cấp mà gia đình nó chắc bóp bao năm, cộng thêm khoản vay ngân hàng mới mua được, giờ chính thức bị đặt lên thớt.
Thành ngây thơ tưởng vợ chỉ mang sổ đi làm hồ sơ bảo lãnh, chứ đâu biết Trâm đã dùng tờ giấy ủy quyền đó để cắm nhà vay nóng tín dụng đen, lấy ngay 2 tỷ tiền mặt, dâng cho mụ Yến để thỏa mộng làm bà Hoàng. Tôi đứng ngoài cửa, tay vẫn cầm cái chổi lau nhà, nghe rõ mồm một từng câu từng chữ. Lòng tôi tĩnh lặng như mặt ao mùa thu. Tôi không xông vào khóc lóc, không gào thét ngăn cản. Mấy chục năm lăn lộn thương trường, nếm đủ mọi mưu hèn kế bẩn đã dạy cho tôi một bài học xương máu. Có những kẻ kiêu ngạo chỉ tỉnh ngộ khi tự mình nếm mùi máu và nước mắt. Cái tát của xã hội bao giờ cũng đau và thấm thía hơn ngàn lời khuyên can của mẹ cha. Ngay chiều hôm đó, khi Trâm hớn hở xách chiếc túi hàng hiệu chạy đi gặp Yến để giao hợp đồng góp vốn và chuyển khoản đợt 1, tôi lẳng lặng khóa trái cửa phòng ngủ của mình. Tôi lục trong túi đồ, lôi ra một cuốn sổ tay bọc da đã sờn mép. Bên trong cuốn sổ ấy không ghi chép kinh Phật hay công thức nấu ăn, mà là những số điện thoại của những tay anh chị có máu mặt, những vị giám đốc, những người từng mang ơn tôi từ cái thời buôn bán loạn lạc 30 năm về trước. Tôi lấy điện thoại bấm số, gọi cho một người đàn ông tên Chính. Chính là một tay chuyên săn lùng thông tin đòi nợ thuê đã gác kiếm, giờ đang mở văn phòng thám tử tư, cực kỳ có thế lực ở thủ đô. Ngày xưa, chính tay tôi đã cứu gia đình cậu ta khỏi một trận thanh trừng đẫm máu của giới giang hồ giáp biên giới. Cô Cúc hả? Trời đất ơi, lâu lắm rồi cô mới gọi cho thằng Chính này. Cô dạo này khỏe không? Có việc gì cần đến thằng cháu này cô cứ sai bảo. Giọng cậu ta qua điện thoại vẫn ôm ôm và nồng nhiệt như xưa. Chính à, cô cần cháu điều tra cho cô một người. Tôi đi thẳng vào vấn đề. Chất giọng đanh lại, không còn dáng vẻ của một bà già lẩm cẩm. Tên là Yến, tự xưng là chủ tịch chuỗi mỹ phẩm nhập khẩu. Cháu điều tra nguồn gốc lô hàng của nó, xem nó đang nợ nần ai, công ty vỏ bọc của nó nằm ở đâu, và thực chất con mụ này là ai. Làm nhanh gọn, kín kẽ cho cô. Cô yên tâm, nội trong 3 ngày, hồ sơ của con mụ đó sẽ nằm trên bàn cô. Ai chứ người lọt vào tầm ngắm của cô Cúc thì chắc chắn sắp tàn đời rồi. Bao năm nay, cháu vẫn nhớ cái uy của cô hồi dẹp loạn bãi tập kết ở cửa khẩu. Trong 3 ngày chờ đợi tin tức từ Chính, tôi vẫn đóng tròn vai một bà mẹ chồng nhà quê. Tôi vẫn luộc rau, nấu cơm, nhẫn nhục nghe những lời chỉ trích của Trâm về cách tôi nêm nếm thức ăn quá đậm mùi nước mắm. Thậm chí, đêm trước ngày giông bão ập đến, Trâm còn tự đắc khoe với chồng trong bữa cơm. Tháng sau hàng về, em sẽ tổ chức một buổi lễ ra mắt hoành tráng nhất cái đất này. Em sẽ mời báo chí, mời những người có sức ảnh hưởng đến dự. Anh chuẩn bị tinh thần mà làm phu quân của một nữ doanh nhân đi. Đời người hơn nhau ở cái gan làm giàu, dám nghĩ dám làm, chứ cứ ru rú an toàn thì muôn đời mạt kiếp. Nó nói, đôi mắt kẻ viền sắc lẹm liếc nhẹ sang tôi, như ngầm ám chỉ cái cuộc đời mạt kiếp bám váy con trai của tôi. Tôi chỉ cười xòa, gấp cho nó miếng chả. Tôi không nói gì, vì tập hồ sơ do thằng Chính cho người mang tới đã nằm gọn dưới gối của tôi từ buổi sáng. Tập hồ sơ mỏng nhưng chứa đựng toàn bộ sự thật đen tối. Yến thực chất tên là Liễu, một nữ quái từng mang 2 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở các tỉnh phía Nam mới dạt ra Bắc. Chuỗi mỹ phẩm của ả chỉ là một kho hàng kem trộn nhập lậu từ biên giới, đội lốt bao bì tiếng Anh, tiếng Pháp. Ả dùng vỏ bọc sang chảnh, thuê biệt thự theo ngày, mướn xe sang để lòe bịp những kẻ có học thức, có tiền nhưng tham lam và háo danh như con dâu tôi. Điều khoản trong hợp đồng mà Trâm hăm hở ký kết chính là chiếc thòng lọng để Liễu tẩu tán trách nhiệm pháp lý khi đường dây bị bại lộ. Và tôi biết, chuyên án của lực lượng chức năng đã bắt đầu cất vó. Chỉ đúng 2 ngày sau, sóng gió đã ập đến cái gia đình bé nhỏ này, tàn khốc và nhanh chóng. Hôm đó là chiều thứ 6. Tôi đang ngồi nhặt rau ngót ngoài ban công thì thấy Trâm mở cửa bước vào nhà. Nhưng không phản là cái dáng đi ưỡn ngực, mặt dên dáo như mọi ngày. Nó bước đi loạng choạng như người say rượu, khuôn mặt nhợt nhạt không còn một giọt máu. Chiếc túi xách đắt tiền rơi phịch xuống sàn nhà, không thèm nhặt. Nó nhào đến lấy điện thoại,
hai tay run lẩy bẩy bấm số gọi. Chị Yến, chị nghe máy đi, làm ơn nghe máy đi. Trâm lẩm bẩm trong miệng, giọng méo sệt đi vì hoảng loạn tột độ. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Tiếng tổng đài viên vang lên đều đều, lặp đi lặp lại như một bản án tử hình. Tôi chậm rãi bước vào, phủi những vụn lá rau ngót dính trên chiếc quần lụa. Có chuyện gì thế con? Sao mặt mày tái mét thế kia? Cháu nó ốm à? Tôi giả vờ hỏi, nét mặt vẫn giữ nguyên vẻ hiền từ, ngơ ngác của một bà già không biết gì về sóng gió ngoài thương trường. Trâm ngẩng lên nhìn tôi, ánh mắt đờ đẫn, rồi nó gục mặt xuống mặt bàn kính bật khóc tu tu. Bức tường kiêu hãnh của một nữ giám đốc truyền thông thành đạt sụp đổ tan tành. Mẹ ơi, con chết mất rồi mẹ ơi! Hàng bị hải quan giữ lại hết rồi. Bọn chúng bảo lô mỹ phẩm đó là hàng giả, hàng nhập lậu không có giấy tờ hải quan. Bên ban quản lý thị trường vừa gọi điện triệu tập con lên làm việc, vì tên con nằm trên hợp đồng đại diện pháp luật và chịu rủi ro toàn bộ lô hàng. Nó khóc nấc lên, hai tay ôm lấy đầu bứt tóc vò đầu. 2 tỷ tiền vay nóng bằng sổ đỏ, con đã chuyển cho chị Yến để lo lót giấy tờ lưu kho. Giờ chị ta tắt máy, trốn mất tâm rồi. Công ty kia chỉ là công ty ma. Con bị lừa rồi mẹ ơi. Nhà mình mất hết rồi. Nó gào thét, sự tuyệt vọng bao trùm lấy toàn bộ căn phòng. 2 tỷ đồng đối với vợ chồng nó là một con số khổng lồ, là mồ hôi nước mắt, là chỗ chui ra chui vào duy nhất của cái gia đình này. Giờ đây, không chỉ mất sạch tiền của, Trâm còn đối mặt với nguy cơ bị khởi tố hình sự vì tội danh tiếp tay cho đường dây tiêu thụ hàng giả, quy mô lên đến hàng chục tỷ. Nó ngước đôi mắt sưng húp lên nhìn tôi nhìn vang luôn, sợ hãi và yếu ớt chưa từng có. Không còn những từ ngữ đao to búa lớn, không còn thái độ bề trên khinh khỉnh trịch thượng. Giờ đây, nó chỉ là một đứa trẻ bị dòng đời tát cho một cú nổ đom đóm mắt, đang bấu víu tìm kiếm sự an ủi từ chính người đàn bà nhà quê mà nó từng rắp tâm coi thường. Tôi nhìn con dâu, không vỗ về, cũng không mắng chửi nửa lời. Tôi từ từ kéo ghế ngồi xuống ngay đối diện nó. Tôi rót một ly nước lọc ấm, đẩy nhẹ về phía Trâm. Uống đi cho tỉnh người ra. Giọng tôi điềm nhiên, trầm mặc, không có một chút hoảng hốt nào. Trâm run rẩy bưng ly nước bằng cả 2 tay. Còn tôi nhìn thẳng vào sâu trong mắt nó. Đã đến lúc bà già nông thôn này dạy cho vị giám đốc truyền thông một bài học thật sự về kinh doanh. Mẹ vừa nhờ người nộp thẳng toàn bộ tập hồ sơ điều tra về cái công ty ma của con mụ Yến lên phòng cảnh sát kinh tế rồi. Họ sẽ ập vào đây khám nhà sớm thôi. Cứ khóc đi, khóc cho trôi hết cái mác giám đốc đi, rồi xách quần áo vào trại giam. Vào đó tha hồ mà dạy cho bạn tù cách làm thương hiệu và tư duy của người thành đạt. Trâm sững sờ, hai mắt mở trừng trừng, nhìn tôi như nhìn một người từ hành tinh khác rơi xuống. Đôi môi nó rung bần bật, nhợt nhạt không còn lấy một giọt máu. Chiếc ly nước trên tay nó rơi vỡ choang xuống nền gạch, văng tung tóe thành từng mảnh vụn. Mẹ nói cái gì? Mẹ hại con sao? Mẹ dồn con vào chỗ chết rồi mẹ ơi! Nó gào lên rách cả giọng, xông về phía tôi như muốn ăn tươi nuốt sống cái bà già trói gà không chặt này. Nhưng tôi không hề lùi lại nửa bước. Tôi ngồi im như một pho tượng đá, ánh mắt sắc lẹm lướt qua khuôn mặt đang nhòe nhoẹt nước mắt và son phấn của nó. Tôi thong thả cầm tờ giấy ăn, lau vệt nước rớt trên mặt bàn kính rồi ném toẹt xuống sọt rác. Ngồi xuống! Tôi quát lên. Cái cảm giác nhìn đứa con dâu kiêu ngạo của mình sụp đổ ngay trước mắt, thú thật là lòng tôi chẳng lý gì làm hả hê. Tôi chỉ thấy thương hại nó, thương hại cho một thế hệ trẻ cứ nghĩ có trong tay cái bằng thạc sĩ, khoác lên người vài bộ đồ hiệu đắt tiền là có thể đứng trên dạng người, coi trời bằng dung. Chúng nó đâu biết rằng thương trường là nơi người ta nhai xương nhau không cần nhã bả, và những bài học đắt giá nhất không bao giờ được ghi chép trong sách giáo khoa. Giọng tôi lúc này không còn cái vẻ êm ái, nhẫn nhục của một bà già quê mùa chuyên đi nhặt rau gọt quả hàng ngày nữa.
âm lực phát ra từ lồng ngực đanh thép, lạnh lẽo, mang theo toàn bộ cái uy quyền của một kẻ từng hét ra lửa trốn thương trường 30 năm về trước. Trâm giật bánh mình. Cái uy vũ đột ngột từ một bà già 67 tuổi làm nó chùng bước. Nó rúng ró buông người xuống chiếc ghế sofa. Tiếng khóc ỉ ôi nghẹn lại ở cổ họng, chỉ còn lại những tiếng nấc hoảng loạn. Tôi từ tốn thò tay vào túi áo bà ba, rút ra cái phong bì hồ sơ màu nâu mà thằng chính thám tử đã giao cho tôi từ 2 ngày trước, ném thẳng xuống mặt bàn kính trước mặt Trâm. Mở ra mà đọc đi, đọc cho kỹ xem cái vị chủ tịch hội đồng quản trị đáng kính của con thực chất là ai. Tôi gõ tay xuống bàn. Trâm run rỉ cầm tập tài liệu lên. Mới lật được trang đầu tiên, mặt nó đã biến dạng. Bức ảnh chụp chân dung trích xuất từ hồ sơ lưu trữ của công an đập ngay vào mắt. Vẫn là khuôn mặt sắc sảo của Yến, nhưng cái tên in đậm bên dưới lại là Liễu, kèm theo dòng chữ đỏ chót ghi rõ 2 tiền án lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở các tỉnh phía Nam. Phía sau là hàng loạt những giấy tờ chứng minh chuỗi mỹ phẩm kia chỉ là bình phong cho một đường dây buôn lậu kem trộn, không giấy phép, không kiểm định, trốn thuế lên đến hàng chục tỷ đồng. Cái này là sao hả mẹ? Sao mẹ lại có những thứ này? Trâm lắp bắp, tờ giấy trên tay nó rung lên bần bật như chiếc lá trước gió bão. Nó nhìn tôi, ánh mắt từ hoảng sợ chuyển sang kinh ngạc tột độ. Nó không thể hiểu nổi làm cách nào mà bà mẹ chồng chỉ biết nhai trầu, bị nó mắng chửi xơi xơi hôm nọ, lại có thể nắm trong tay hồ sơ mật của một kẻ lừa đảo chuyên nghiệp. Tôi đứng dậy, chắp 2 tay ra sau lưng, chậm rãi bước quanh phòng khách. Con nghĩ mẹ là ai? Là con mụ nhà quê lẩm cẩm không biết dùng bếp từ, không biết phân biệt hàng hiệu với hàng chợ sao? Tôi cười nhạt. Mẹ nói cho con biết, cái lúc con đang ngồi mài đũng quần trên ghế nhà trường để học dăm ba cái lý thuyết sách vở, thì mẹ đã phải cầm cố cả mạng sống của mình để giành giật từng chuyến xe chở hàng ở cửa khẩu. Mẹ từng vạch mặt những phường lừa đảo cộm cán hơn con mụ Yến này gấp trăm lần, từ cái thời mà người ta chuyển tiền bằng những bao tải tiền mặt, chứ không phải qua mấy cái ứng dụng trên điện thoại như bây giờ. Trâm cắn chặt môi, nước mắt thi nhau trào ra. Sự kiêu hãnh của một nữ giám đốc truyền thông bị nghiền nát thành cám. Mẹ hỏi con, cái bằng thạc sĩ của con có dạy con cách nhìn thấu tâm can một con buôn hàng lậu không? Con chê mẹ cầm ngược bản hợp đồng, nhưng con có biết đọc những điều khoản chết người ẩn sau những dòng chữ hoa mỹ không? Con đem căn nhà mà thằng Thành cày cuốc 6 năm trời đi ném qua cửa sổ chỉ vì lòng tham và sự sĩ diện hão của bản thân. Con tưởng 2 tỷ bạc dễ có lắm sao? Con tưởng những lời xưng tụng ngoài kia là thước đo cho sự khôn ngoan của con à? Trâm òa khóc nức nở, trượt từ trên ghế xuống sàn nhà. Nó quỳ gối, 2 tay bám chặt lấy mép bàn. Mẹ ơi, con sai rồi, con ngu dốt, con có mắt như mù. Nhưng mẹ ơi, xin mẹ cứu con. Công an mà vào cuộc, con đi tù mất. Còn nhà cửa, tiền bạc của vợ chồng con nữa. 2 tỷ bạc con đã chuyển khoản cho nó rồi mẹ ơi. Con ngàn lần xin lỗi mẹ, con bị những thứ phù phiếm làm cho mờ mắt. Nó van xin, một sự nhục nhã ê chề, nhưng hoàn toàn xứng đáng. Tôi cúi xuống, đưa tay nâng cầm nó lên, bắt nó nhìn thẳng vào mắt tôi. Con nghĩ mẹ để yên cho con chuyển 2 tỷ mồ hôi nước mắt của thằng Thành cho phường thảo khấu dễ thế sao? Trâm nín bặt, đôi mắt sưng húp trừng lên ngơ ngác, ngưng cả việc khóc lóc. Ngày hôm qua, ngay cái lúc con hớn hở xách túi đi giao tiền, mẹ đã nhờ người tuồn toàn bộ tập hồ sơ này cho ban chuyên án của phòng cảnh sát kinh tế. Lực lượng chức năng vốn dĩ đã theo dõi đường dây của con mụ Liễu này từ lâu rồi, chỉ chờ nó có giao dịch lớn là cất vó. Vậy nên, tài khoản của nó vừa nhận được 2 tỷ của con chưa đầy 1 tiếng đồng hồ thì đã bị ngân hàng phong tỏa khẩn cấp để phục vụ điều tra. Tôi dừng lại một nhịp, để từng lời nói thấm sâu vào não nó. Kho hàng lậu của nó ở ngoại thành lúc này chắc chắn đã bị niêm phong. Nó có mọc cánh cũng không tẩu tán nổi 1 đồng nào của con. Còn cái hợp đồng đại lý và cả tờ giấy vay nóng con đã ký, vì nó là một phần của đường dây lừa đảo. Đám cho vay cũng chính là tay chân của mụ Liễu mồi chài con, nên về mặt pháp lý, nó hoàn toàn vô hiệu.
sẽ không có bọn côn đồ nào dám đến siết nhà của con và cũng không có lô hàng lậu nào bắt con phải chịu trách nhiệm cả. Mẹ dọa báo công an đến bắt con chỉ là để xem cái gan làm bà chủ của con nó to đến đâu thôi. Trâm thẫn thờ. Trí óc nó đang cố gắng xử lý khối lượng thông tin khổng lồ vừa giáng xuống. Nó đi từ cõi chết trở về, từ vực thẳm của sự phá sản và tù tội vươn lên mặt đất. Và người kéo nó lên, trớ trêu thầy, lại chính là cái gai trong mắt nó bấy lâu nay. Nó buông thõng hai tay, rồi đổ gục xuống ôm lấy hai bắp chân tôi. Nó khóc rống lên, tiếng khóc vỡ òa của sự ân hận tột cùng, của sự nhẹ nhõm và cả sự kính sợ sâu sắc. Con lạy mẹ, mẹ sống lại sinh ra con lần thứ hai. Con là đứa khốn nạn, con khinh người, con có mắt không tròng. Xin mẹ tha lỗi cho con. Nhưng các ông bà ạ, mọi chuyện vẫn chưa xong đâu. Cô ký ngay vào tờ đơn ly hôn này, rồi thu dọn quần áo cút ra khỏi nhà tôi. Đồ đàn bà tham lam, ngu ngốc và sĩ diện. Cô mắng mỏ mẹ tôi, chê bà ở quê ra không biết gì. Rồi bây giờ thì sao? Cô vừa dứt bỏ 2 tỷ bạc mồ hôi nước mắt của cái nhà này cho bọn lừa đảo rồi đấy. Cô dâng luôn cả cái sổ đỏ duy nhất của gia đình cho chúng nó. Cô đi ngay cho khuất mắt tôi. Mặc dù tôi đã giăng lưới, giữ lại được số tiền và cản được vòng lao lý cho con dâu, nhưng giấy không gói được lửa. Buổi chiều hôm đó, khi phòng cảnh sát kinh tế gọi điện về để thông báo việc họ vừa triệt phá một đường dây lừa đảo kiêm tín dụng đen, trong đó có thu giữ tờ giấy ủy quyền tài sản mang tên vợ chồng nó. Thằng Thành, con trai tôi đã nghe máy, và nó biết được toàn bộ sự thật tày trời mà vợ nó gây ra. Thằng Thành xưa nay nổi tiếng hiền lành, yêu chiều vợ con. Nó cày cuốc ngày đêm ở công ty công nghệ, cũng chỉ mong mẹ già và vợ con có chỗ chui ra chui vào đàng hoàng ở cái thủ đô đắt đỏ này. Thế mà đùng một cái, nó phát hiện người vợ đầu ấp tay gối, dám giấu giếm mang tài sản lớn nhất của gia đình đi cầm cố dây nóng để làm giàu mù quáng. Cơn giận của một người đàn ông hiền lành khi bị phản bội niềm tin nó khủng khiếp lắm. Nó hất tung mâm cơm chiều xuống đất, bát đĩa dở loảng xoảng, cơm canh văng tung tóe khắp sàn nhà. Trâm ngồi sụp giữa đống mảnh vỡ, không dám né tránh, cũng chẳng dám ho he nửa lời. Chiếc váy lụa đắt tiền dính đầy canh sườn cáo bẩn. Mới hôm qua thôi, nó còn là một nữ giám đốc truyền thông thét ra lửa, một người tự cho mình thuộc tầng lớp tinh hoa. Đi đến đâu người ta khúm núm đến đó. Còn ngay lúc này đây, nó chỉ là một tội đồ đang quỳ gối chờ tòa án gia đình tuyên án tử. Thành điên cuồng dơ dét quần áo của vợ, nhồi nhét không thương tiếc vào chiếc vali to đùng. Trâm lý nhí khóc, nước mắt giàn giụa làm nhòe hết cả lớp phấn son trang điểm đắt tiền. Là em ngu dốt, em có mắt không tròng, em tham vinh hoa phú quý. Anh đuổi em cũng được, ly hôn cũng được, nhưng cho em lạy mẹ một lạy tạ ơn rồi em đi. Cô bớt diễn trò đi. Nếu mẹ tôi không cao tay ấn, không nhờ người ra tay chẹn họng bọn lừa đảo từ trước, thì giờ này cô đang ngồi bốc lịch trong trại giam, còn bố con tôi ra đê mà ở rồi. Đừng có gọi mẹ tôi, cô không xứng đáng. Thành nghiến răng, quẳng mạnh chiếc vali xuống trước mặt Trâm. Tôi thở dài, chậm rãi bước từ trong bếp ra. Không nhanh không chậm, tôi kéo chiếc ghế gỗ, thong thả ngồi xuống giữa đống ngổn ngang. Anh Thành, anh cất ngay cái vali đi cho tôi. Tôi cất giọng. Âm thanh không hề lớn, nhưng đủ sức nặng để thằng con trai tôi đang hừng hực lửa giận phải khựng lại ngay lập tức. Mẹ đừng bên nó nữa. Lần này nó dám cắm nhà, lần sau nó dám bán cả chồng con để chạy theo cái danh hão ngoài xã hội. Còn không thể chung sống với một người vợ coi thường gia đình, coi thường mẹ như thế được. Tôi nhìn thẳng vào mắt con trai, ánh mắt nghiêm nghị. Ngôi nhà này là mồ hôi nước mắt của cả hai vợ chồng anh chị. Nhưng khi tôi còn ngồi lù lù ở đây, không ai được phép dứt bỏ gia đình mình chỉ vì một lần vấp ngã. Tôi chỉ tay về phía Trâm, giọng trầm xuống nhưng rành rọt từng chữ để hai đứa nó phải khắc cốt ghi tâm. Nó sai, nó kiêu ngạo, nó tham vọng mù quáng. Nhưng mẹ hỏi anh,
Lúc nó đau đớn mang nặng đẻ đau sinh cho anh đứa con gái ngoan ngoãn, lúc nó thức khuya dậy sớm làm việc để kiếm tiền lo bỉm sữa, anh có đòi ly hôn không? Vợ chồng sống với nhau, lúc vinh hoa thì tung hô âu yếm, lúc hoạn nạn thấy vợ mình ngu dại, bị người đời lừa gạt, sâu xé thì anh lại rũ bỏ hất hủi. Thế là nết của người quân tử hay sao? Thành sững người, bàn tay đang lăm lăm cầm sắp giấy ly hôn của nó run rẩy rồi từ từ buông thõng xuống. Tôi quay sang Trâm. Con bé quỳ lết lại gần tôi, hai tay ôm chặt lấy đôi chân gầy guộc của tôi mà khóc nấc lên từng hồi. Trâm, mẹ nói cho con nghe. Tôi cúi xuống, vuốt nhẹ mái tóc đang rối bời của nó. Cho con chê mẹ nhà quê, chê mẹ xài đồ điện tử không thạo, chê mẹ bày mâm cơm không có tính thẩm mỹ. Mẹ không hề giận, vì mẹ đúng là người nhà quê thật. Nhưng con à, cái bằng cấp, cái chức danh ngoài xã hội, nó chỉ là thứ vỏ bọc bề ngoài. Những kẻ ngoài kia tung hô con, nịnh bợ gọi con là sếp, là giám đốc, là chủ tịch, cốt cũng chỉ để vuốt ve cái sự kiêu hãnh của con, rồi moi sạch tiền từ túi con ra. Chúng nó cho con mặc áo gấm, trải thảm đỏ, để con ảo tưởng sức mạnh, rồi tự bước thẳng vào chỗ chết. Còn người đàn bà nhà quê này, nấu mâm cơm có hơi mặn một chút, nói chuyện có hơi quê mùa một chút, nhưng lại là người duy nhất sẵn sàng đưa tay ra níu con lại khi con sa chân xuống bờ vực thẳm. Trâm gục đầu vào đầu gối tôi, nức nở giở òa. Mẹ ơi, con tởn đến già rồi, con biết lỗi rồi. Cả đời này con xin làm trâu làm ngựa báo đáp ân tình của mẹ. Con xin chừa cái thói huynh hoang tự phụ, xin mẹ nói đỡ cho con một lời để anh Thành đừng đuổi con đi. Con không thể sống thiếu chồng con được mẹ ơi. Tôi khẽ mỉm cười, luồn tay vào túi áo bà ba, rút ra một bản thông báo tiếp nhận xử lý tài sản từ ban chuyên án, đóng dấu đỏ chót, đặt lên mặt bàn kính. Sáng nay, bên cảnh sát kinh tế vừa gọi điện báo tin, con mụ Yến, hay đúng hơn là con mụ Liễu lừa đảo đó, đã bị tóm gọn khi đang vác vali ra bến xe hòng tẩu tán tài sản lẫn trốn. Số tiền 2 tỷ đồng của vợ chồng con vừa chuyển sang tài khoản của nó ngày hôm qua đã bị ngân hàng phong tỏa toàn bộ ngay tấp lự. Còn tờ giấy ủy quyền cấm nhà, công an cũng đã thu hồi từ tay tổ chức tín dụng đen tay sai của mụ Liễu. Sau khi đối chiếu sổ sách và hoàn tất thủ tục pháp lý, cơ quan chức năng sẽ làm lệnh hoàn trả lại cho toàn bộ cho con. Ngôi nhà này vẫn là của vợ chồng con, không suy xuyển đi đâu một viên gạch nào cả. Nghe đến con số 2 tỷ đồng và ngôi nhà được an toàn, cả Thành và Trâm đều bật khóc. Thằng Thành quỳ sụp xuống cạnh vợ, vòng tay ôm lấy đôi vai đang rung lên bần bật của Trâm. Hai vợ chồng nó, những con người tự xưng là tinh hoa của chốn phùng hoa đô hội, giờ phút này lại ôm nhau nức nở, bé nhỏ và yếu tựa như hai đứa trẻ lên ba, vừa tìm thấy đường về nhà sau một trận đi lạc thập tử nhất sinh. Sóng gió cuối cùng cũng lùi bước sau cánh cửa căn chung cư. Cái giá của sự trưởng thành đôi khi đắt đỏ vô cùng, nhưng may mắn là gia đình tôi chưa phải trả bằng máu và sự chia ly. Vài tháng sau cái ngày giông bão ấy, căn chung cư của con trai tôi đã có những thay đổi đến ngỡ ngàng. Không còn những bữa cơm hộp đặt sẵn từ nhà hàng sang trọng mang về, Trâm bắt đầu học cách thức dậy sớm, tự tay đi chợ và nấu những món ăn truyền thống nóng hổi. Nó không còn dùng những từ ngữ Tây ta lẫn lộn để tỏ vẻ đẳng cấp khi nói chuyện với tôi nữa. Mỗi lần đi làm về, câu đầu tiên nó cất tiếng gọi bao giờ cũng là: Mẹ ơi, hôm nay ở nhà bế cháu mẹ có mệt không? Mẹ cứ để mâm bát đó, con thay đồ ra rồi dọn. Nó đã nộp đơn từ chức giám đốc truyền thông, nhường lại sự xô bồ hào nhoáng và những mối quan hệ độc hại để chuyển sang làm quản lý nội bộ cho một công ty nhỏ hơn. Lương thấp hơn một chút, nhưng nó có thời gian để thở, để ôm con và chăm sóc gia đình.
những bộ quần áo hàng hiệu rực rỡ, những đôi giày gót nhọn hoắt được cất gọn vào góc tủ, thay bằng những bộ đồ giản dị, điềm đạm. Chiều hôm qua, khi tôi đang ngồi têm trầu ngoài ban công hóng gió, Trâm bưng ra cho tôi một tách trà tâm sen bốc khói nghi ngút. Nó rụt rè kéo chiếc ghế nhựa, ngồi sát vào cạnh tôi, nhổ tóc sâu cho tôi. Ánh mắt nhìn tôi chan chứa một sự thành kính từ tận đáy lòng. Mẹ, dạo này trở trời, con thấy mẹ hay đưa tay đấm lưng. Cuối tuần này vợ chồng con đưa mẹ về quê dọn dẹp nhà thờ tổ, rồi thăm bà con họ hàng mẹ nhé. Tôi nhận tách trà từ tay con dâu, mỉm cười hiền từ. Hương trà sen thơm dịu nhẹ, len lỏi làm ấm sực cả lồng ngực. Để cuối tuần này về quê, mẹ sẽ dắt con ra đình làng, chỉ cho con xem cái xưởng mộc cũ, nơi ngày xưa mẹ bắt đầu gây dựng lại cơ đồ bằng 2 bàn tay trắng. Vậy đó các ông bà ạ, bát nước đã hắt đi, dẫu không thể lấy lại đầy đặn như cũ, nhưng nếu người ta biết cúi xuống mà chắt lọc, thì vẫn luôn tìm thấy những mạch ngầm yêu thương. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để Chuyện Người Ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.